Kịch Trung Review kính chào quý vị. Không được, mình không thể trơ mắt nhìn người cha tội lừa mẹ chiếm đoạt công ty, thậm chí còn gánh khoản nợ khổng lồ, cuối cùng còn bị chính tay ông ta sát hại. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ mình có thể nghe được tiếng lòng của Tiểu Bảo? Tính thời gian thì người cha tội sắp cùng Bạch Nguyệt Quang của ông ta đến đây rồi. Thở ra, dùng sức nào. Đứa bé sắp chào đời rồi. Cố lên, đứa bé sắp chào đời rồi. Người nhà đâu? Người nhà đâu rồi? Sản phụ nguy kịch rồi. Mau đi báo cho người nhà đi. Chẳng phải mình đang sinh con ở bệnh viện sao? Sao lại ở đây? Chẳng lẽ mình hôn mê và đang nằm mơ? Bảo bối của mình đâu rồi? Bảo bối. Bảo bối. Kiều Kiều, em ráng chịu đựng thêm chút nữa. Đợi anh lấy được toàn bộ cổ phần của công ty Hàn Nhược Hy, anh sẽ ly hôn với cô ta. Đến lúc đó, anh nhất định sẽ cho em một danh phận. Thực ra cũng không cần phải ly hôn đâu. Thật sao? Em có muốn sống với anh cả đời không? Ly hôn thì phải chia đôi tài sản. Nhưng nếu là quá nam thì sao? Tiểu Bảo. Vợ ơi. Không sao đâu, có mẹ đây rồi, đừng khóc. Có mẹ đây. Vợ ơi, anh. Bạch Kiều Kiều, cậu là bạn thân nhất của tôi. Tại sao? Tại sao lại quyến rũ chồng tôi? Tại sao hai người lại phản bội tôi? Cả anh nữa. Tiểu Bảo là con gái ruột của anh đấy. Anh gian díu với cô ta, rồi lại bỏ mặt con bé sang một bên. Lỡ Tiểu Bảo xảy ra chuyện gì thì sao? Đã đến nước này rồi thì tôi cũng chẳng ngại nói thẳng cho cô biết. Bấy nhiêu năm nay, thực ra tôi vẫn luôn tiêu tiền của cô, ở nhà của cô, ngủ với người đàn ông của cô. Còn cô chẳng qua cũng chỉ là một con cẩu kiếm tiền cho chúng tôi mà thôi. Ngày trước khi tôi mang thai Tiểu Bảo, anh từng hứa sẽ yêu tôi cả đời mà. Đồ đàn bà xấu xí, dai mà mù mắt mới yêu cô cả đời chứ. Kết hôn 8 năm rồi, tôi nhìn cái bản mặt cô đã thấy ghê tởm suốt 8 năm nay. Nếu không phải vì cô còn chút tiền hôi thối, cô tưởng tôi chịu đựng cô lâu thế này sao? Này, nói thật nhé, tôi phải cảm ơn đứa con gái cưng của mình mới được. Nếu không phải vì cô mang thai nó, rồi giao hết quyền quản lý công ty cho tôi, thì tôi đã chẳng lật bài ngửa sớm thế này. Nếu biết điều thì ký vào bản thỏa thuận cổ phần đi. Tôi có thể sẽ để Giang giao lại cho cô, coi như đó là sự bù đắp của tôi dành cho cô trong 8 năm qua. Ha ha ha. Đừng hòng. Con gái là của tôi, công ty cũng là của tôi. Tôi sẽ không bao giờ để đôi giang phu dâm phụ các người chiếm đoạt tất cả những thứ này đâu. Cô đúng là rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Cướp lấy Giang giao đi, để tôi xem cô ký hay là không ký. Đừng mà. Giang giao là con gái ruột của anh đấy. Đừng mà. Cô nói nhiều quá đấy. Đưa đây cho tôi. Đừng mà. Đừng mà. Hàn Nhược Hy, tốt nhất là cô nên ngoan ngoãn ký vào đi. Nếu không thì đứa nhóc này, cô đừng hòng gặp lại nó nữa. Tao sẽ xử lý đôi nam nữ khốn kiếp các người. Trả con gái lại cho tao, Kiều Kiều. Tất cả là do cô tự chuốc lấy. Hàn Nhược Hy à, Hàn Nhược Hy, cô tưởng rằng chỉ với cô thôi sao? Mà cũng xứng đáng sinh con cho nhà họ Giang à? Đừng lo lắng quá. Rất nhanh thôi, tôi sẽ để Tiểu Bảo xuống dưới đó bầu bạn với cô. Tiểu Bảo. Thật đúng là một cơn ác mộng.
cô Hàn, chúc mừng cô đã sinh được một tiểu công chúa. May mà tất cả chỉ là mơ. Tiểu Bảo ngoan nào, đợi ba đi công tác về sẽ đến ở cùng mẹ con mình. Xong rồi, một thanh niên gương mẫu như tôi sao lại xuyên không vào cái tiểu thuyết sến súa vừa đọc vậy. Mẹ xinh đẹp thì lại là đầu óc chỉ biết yêu đương. Khởi đầu đúng là thảm họa. Sao sinh xong con nhỏ lại còn bị ảo giác nữa vậy? Không biết Giang Trác bận đến đâu rồi. Đã ăn cơm chưa? Đi công tác cái gì chứ? Sinh con suýt mất nửa cái mạng, vẫn còn nhớ thương Tra Nam mà không biết Tra Nam đang ở trong biệt thự mẹ mua, đang tạo em bé với bạn thân của mẹ à? Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ mình có thể nghe được tiếng lòng của Tiểu Bảo? Tính toán thời gian thì ông bố tôi đó sắp dẫn theo Bạch Nguyệt Quan ta đến đây rồi. Không được, mình không thể trơ mắt nhìn mẹ bị ông ba tôi lừa mất công ty, thậm chí còn gánh khoản nợ khổng lồ, cuối cùng còn bị chính tay ông ba tôi hại chết. Chẳng lẽ tất cả những điều này không phải là mơ? Giờ ơi, em vất vả rồi. Anh có việc đột xuất phải đi công tác nên không thể về ngay lập tức được. Xin lỗi em. Nhược Hy. Giang Trác nghe tin cậu sinh xong là lập tức không quản ngại đường xa, vội vã chạy về ngay đấy. Hai vợ chồng các người tình cảm thật đấy. Đàn bà độc ác lại đến rồi. Chính là mụ đam mê hoặc ông ba tôi khiến mẹ chết oan, đồ xấu xa. Đúng rồi, ông ba tôi sắp đòi con dấu từ mẹ đấy, bắt đầu lừa mẹ rồi đấy. Giang Trác đối với tôi rất tốt. Kiều, nhưng mà cậu, tại sao lại đến cùng anh ấy vậy? Anh tình cờ gặp Kiều ở dưới lầu. Nào, con gái ngoan, để ba bế nào. Này ông già, đừng có đụng vào tôi. Đôi mắt to này, lớn lên chắc chắn sẽ xinh đẹp giống mẹ. Giờ ai là chúng ta đặt tên con là Giao Giao nhé. Dạ đúng rồi vợ ơi. Con dấu của công ty để ở đâu nhỉ? Có một bản hợp đồng cần đóng dấu công ty. Anh phải quay lại công ty một chuyến. Con dấu công ty đang. Mình thực sự có thể nghe thấy tiếng lòng của Tiểu Bảo. Những gì Tiểu Bảo nói đều là thật. Mẹ ơi, đừng tin ông ta. Ông ba tôi muốn lấy con dấu chính là muốn bắt tay với Bạch Kiều, dùng công ty để thế chấp vay vốn, đồng thời còn định bán công ty cho báo Ca Hồng lấy 2 khoản tiền rồi bỏ trốn. Đến lúc đó tất cả nợ nần đều đổ lên đầu mẹ đấy. Con dấu đang để ở. Con dấu cụ thể để ở đâu em cũng quên mất rồi. Người ta vẫn bảo một lần mang thai 3 năm khờ dại, xem ra là thật rồi. Không sao đâu. Nhược Hy, tôi nghe nói thương vụ lần này Giang Trác đàm phán được là một đơn hàng lớn đấy. Chỉ còn thiếu con dấu đóng vào hợp đồng thôi. Cậu cố nhớ lại xem. Cậu muốn ăn gì, muốn uống gì để tôi đi lấy cho cậu. Cậu cứ bình tĩnh nhớ xem con dấu rốt cuộc ở đâu. Đúng. Vợ yêu cố nhớ lại xem nhé. Mami giỏi lắm, ông ba tôi này giả tạo quá. Để xem con xử lý ông ta thế nào. Xong rồi vợ ơi, đau dao, ị ra rồi. Vợ ơi, em đi chậm thôi. Nằm viện lâu như vậy, vừa về đến nhà tâm trạng đã khá hơn hẳn. Còn con dấu đó, em nhớ là hình như đã để con dấu ở nhà rồi. Nhưng cụ thể ở đâu thì... Thông à, em biết anh đang rất vội. Nhưng anh đừng gấp. Em sẽ nhớ ra ngay thôi. Tiện nhân này ngủ ngon lành thật đấy. Còn con thì bắt mình bế. Cô ta đòi ăn đòi uống suốt đường còn bắt tôi hầu hạ. Thật sự coi mình là hoàng đế rồi. Cô nương của tôi ơi, cô nói nhỏ thôi. Kiều, thời gian này em đã chịu nhiều ấm ức rồi. Một khi có được con dấu, việc phê duyệt khoản vay và số tiền còn lại của anh báo sẽ về hết. Đến lúc đó, ngày tốt của chúng ta chẳng phải sẽ đến sao? Còn muốn cùng cha ghẻ hại mẹ tôi sao? Tôi nhất định sẽ cho ông nếm thử sự lợi hại của mùi hôi thối của tôi. Lại ị rồi. Nhược Hy, cứu tôi với. Lão phu nhân, đây là những món đồ tiểu thư nhà tôi đã bỏ ra số tiền lớn để mua từ buổi đấu giá về. Bà không thể lấy đi được đâu à, tránh ra. Đồ không biết nhìn sắc mặt. Ta là mẹ chồng của Hàn Nhược Hy. Ta lấy vài món đồ về nhà thì đã sao nào? Con trai ta bỏ tiền ra để thuê cô trông coi căn nhà này, chẳng lẽ là để cô giám sát ta sao? Thật là
Nhưng mà những món bà lấy đều quá đắt đỏ. Không lấy đồ đắt thì lấy gì đây? Chẳng lẽ còn đợi ngân hàng tìm Hàn Nhược Hy lấy tài sản trừ nợ rồi mới lấy đi à? Tôi không ngại nói cho cô biết, Hàn Nhược Hy sẽ không quay về nữa đâu. Cô mau cuốn gói cút đi đi. Đây là nhà của tôi, con không về đây chẳng lẽ đi ngủ ngoài đường à? Mẹ. Tiểu thư, cuối cùng cô cũng về rồi. Mấy ngày nay, lão phu nhân suýt nữa đã dọn sạch nhà rồi. Hàn Nhược Hy. Con trai, Hàn Nhược Hy không phải đã. Mẹ đang làm gì vậy? Mẹ. Con đã làm sao ạ? Nhược Hy. Chắc là vì lần đầu gặp cháu gái nên xúc động quá đúng không? Đúng. Nhược Hy à, con đã sinh cho nhà họ Giang chúng ta một cô cháu gái ngoan ngoãn. Mẹ thật sự rất vui mừng. Mẹ đang định vào bệnh viện thăm hai mẹ con đây. Để bà ôm một cái nào. Mẹ thật là chu đáo quá đi. Biết con với Tiểu Bảo sắp về mà mẹ còn đích thân dọn dẹp nhà cửa. Đã vậy thì mẹ cứ bận việc của mẹ đi ạ. Vất vả cho mẹ rồi. Chuyện nên làm thôi mà. Chuyện nên làm thôi. Thị Ngô này, tôi thấy sàn nhà cũng hơi bẩn rồi đấy. Thì đi lấy cây lau nhà đưa cho mẹ chồng tôi đi. Bà ấy làm việc gì cũng thích tự tay làm hết. Thì tuyệt đối không được giúp bà ấy. Nếu không là không nể mặt mẹ chồng tôi đâu đấy. Đây, đúng. Mẹ cũng thích dọn dẹp nhà cửa nhất đấy. Vậy sao? Vâng. Tiện nhân này bắt mình làm bao nhiêu việc, mệt chết mất thôi. Con trai, chẳng phải các con nói là đã chuyển hết tài sản của Hàn Nhược Hy đi rồi sao? Sao vẫn còn chiều theo nó thế? Mẹ đừng vội. Hiện tại đột nhiên xảy ra chút chuyện. Chúng ta vẫn chưa có con dấu công ty của Hàn Nhược Hy. Liệu cô ấy có chuyển nó đi không? Liệu có xảy ra chuyện gì không? Phụ nữ sau sinh hay quên. Hơn nữa, bao nhiêu năm nay chúng ta đã khiến cô ấy quay cuồng. Tiếp theo chỉ cần chiều chuộng, dỗ dành cô ấy. Chỉ cần đợi đến khi con dấu của cô ấy vừa lấy được. Ông xã, tã của Tiểu Bảo bẩn rồi. Anh mau qua lấy đi giặt đi. Anh, đây là tã của con gái ruột của anh đấy. Nhớ giặt bằng tay đấy nhé. Ôi mẹ ơi, mẹ lau nhà sạch quá đi mất. Làm tâm trạng con vui hẳn lên. Những chuyện trước đây không nhớ nổi, giờ con nhớ ra hết cả rồi. Con đã để con dấu ở đâu nhỉ? Để con nhớ xem nào. Này vợ ơi, em cứ từ từ mà nhớ nhé. Anh đi giặt tã cho bé Giao Giao đây. Em nhất định phải nhớ ra đấy. Có một đơn hàng không thể trì hoãn được nữa rồi. Mẹ giỏi quá đi. Vậy mà lại dạy dỗ được gã đàn ông tồi đó răm rắp nghe lời. Kiều Kiều, em không sao chứ? Kiều Kiều, cái cuộc sống làm nha hoàn này tôi không thể chịu đựng thêm một ngày nào nữa. Giang Trác, vẫn chưa tìm thấy đồ sao? Những chỗ có thể tìm trong nhà anh đều tìm rồi. Thật sự không tìm thấy con dấu. Anh có biết không, bên anh báo gọi điện đã giục rất nhiều lần rồi. Khoản vay ngân hàng cũng đang giục. Nếu cứ tiếp tục như vậy, tất cả sẽ bị bại lộ. Con trai à, hay là mình bỏ qua khoản tiền còn lại đó được không con? Mẹ ơi, đó là 50 triệu đấy ạ. Con trai à, con xem này. Từ khi Hàn Nhược Hy quay về, mẹ làm việc nhà không ngơi tay. Lúc các con ăn cơm thì mẹ đang trông cháu. Chỉ có thể ăn cơm thừa canh cặn. Các con đi ngủ rồi, mẹ vẫn phải trông cháu. Mẹ cũng đã lớn tuổi rồi, không còn sức mà chịu đựng thêm nữa đâu. Được rồi vậy. Dù sao thì tiền đặt cọc của anh báo cũng đủ cho chúng ta tiêu rồi. 2 ngày này con sẽ giả vờ như đã qua đời, đẩy hết mọi trách nhiệm lên đầu Hàn Nhược Hy. Giờ cơm trưa vẫn còn một lát nữa mới xong. Em xem, em với Giao Giao về đây cũng lâu rồi mà vẫn chưa ra ngoài dạo phố.
Ai là hai mẹ con ra ngoài dạo một chút nhé. Mẹ ơi đừng đi. Ông ba tuổi đó chỉ đang cố tình muốn đuổi khéo mẹ thôi. Sau đó hắn ta ở nhà ngụy tạo ra hiện trường giả là chết vì ngộ độc khí gas. Đến lúc đó cả nhà bọn họ sẽ cầm tiền cao chạy xa bay, chỉ để lại cho mẹ một đống nợ ngần ngập đầu. Được thôi, vừa hay em cũng muốn đưa Giao Giao ra ngoài dạo chơi. Tiêu đời rồi, tuổi còn nhỏ như con mà đã trực tiếp thành thế hệ âm 2 rồi. Thồng ơi, em ra ngoài quẹt thẻ của anh không phiền chứ? Không sao đâu, vợ anh dùng thẻ của anh đương nhiên là vui rồi. Đi thôi, Tiểu Bảo. Ba đểu mặt xanh lét rồi, mẹ vô địch. Giấy chứng tử đã làm xong, giờ chỉ chờ Hàng Nhược Khê mắc bẫy. Hàng Nhược Khê ngu ngốc đó, yêu tôi đến chết đi sống lại. Nếu biết nguyên nhân cái chết của tôi, chắc chắn sẽ lúng cuống, mất hết cả hồn vía. Đến lúc đó, em cứ hỏi cô ta về con dấu, cô ấy nhất định sẽ nhớ ra thôi. Giang Trác, sau khi chuyện này thành công, chúng ta có phải là có thể đường đường chính chính ở bên nhau rồi không? Làm gì đấy? Mẹ làm gì vậy? Con sợ chết khiếp, giờ này rồi mà còn ở đây. Trong nước này mẹ đã bỏ thuốc rồi. Lát nữa Hàng Nhược khi đến, tìm cách cho nó uống vào. Đợi con bé đó mê man rồi, chúng ta sẽ lập tức chuyển đi. Còn nữa, tiểu thư, chẳng phải chúng ta đi dạo phố sao? Sao lại đổ xe ở đây thế này? Cô sẽ sớm biết thôi. Cô nhìn xem, đến rồi kìa. Bà Lô, Nhược Hy, cậu mau đến bệnh viện đi. Giang Trác vì nấu canh cho cậu nên bị ngộ độc khí gas. Anh ấy sắp không qua khỏi rồi. Cái gì? Cậu nói cái gì cơ? Tôi đến ngay đây. Sao lại thành ra thế này? Nhanh lên, lái xe đi. Không vội. Giả chết thì có ý nghĩa gì chứ? Nếu muốn chơi thì chơi lớn đi. Giang Trác, diễn kịch thì phải diễn cho trọn vẹn. Đây là thuốc mê. Nó có thể khiến anh trong thời gian ngắn mất đi tri giác. Anh chịu được một chút, vượt qua hôm nay, mọi thứ sẽ tốt đẹp. Thồng ơi! Thồng ơi! Thồng ơi! Sao lại thế này? Nhược Hy, đời người vô thường, nén đau thương đi. Không thể nào. Sáng nay lúc tôi đi, người vẫn còn khỏe mạnh mà. Sao đột nhiên lại mất rồi? Nhược Hy, tối qua Giang Trác nghe nói cậu muốn uống canh gà mái già, nên đã đi mua ngay trong tối. Sáng sớm nay đã bắt đầu hầm rồi. Có lẽ vì quá buồn ngủ nên đã ngủ thiếp đi trong bếp. Ai mà ngờ được chứ? Rò rỉ khí ga. Chỉ là quần thâm mắt to thế kia. Tối qua ông ba tội đó đâu phải đi mua gà, mà là đi trộm gà thì có. Nhược Hy, đừng tự trách mình quá. Giang Trác anh ấy sẽ không trách cậu đâu. Nhưng tớ thấy lúc còn sống, anh ấy luôn canh cánh trong lòng về dự án đó của anh ấy. Nhược Hy, cậu nhất định phải hoàn thành tâm nguyện của anh ấy. Tôi tin Giang Trác sẽ không bỏ rơi mẹ con tôi đâu. Giả chết đấy à? Để tôi xem anh còn giả vờ được không? Đồ lừa đảo, anh mau dậy cho tôi. Đồ lừa đảo. Giang Trác, anh mau dậy cho tôi. Đánh hay lắm, mẹ làm tốt lắm. Anh mau dậy cho tôi. Nhược Hy,
Đừng đánh nữa. Hãy để anh ấy ra đi thanh thản đi. Không, Giang Trác sẽ không bỏ mặc mẹ con tôi đâu. Giang Trác, Giang Trác, Giang Trác. Anh mau tỉnh lại cho tôi, tỉnh lại đi, tỉnh lại đi. Cử động rồi, anh ấy thực sự cử động rồi. Tiểu thư, cô đúng là thần y mà. Cô đừng dừng lại nhé, biết đâu anh ấy vẫn còn cứu được. Thật sao? Ổn rồi, thuốc mê phải vài phút nữa mới có tác dụng. Nhược Hy, không được đánh nữa. Cậu đánh như vậy anh ấy sẽ chết mất. Đây là giấy chứng tử, cậu có đánh nữa, thông cậu cũng không tỉnh lại được đâu. Ngay cả giấy chứng tử cũng làm giả được. Giang Trác, để lừa tôi. Các người đúng là tốn rất nhiều công sức. Nhược Hy, cậu còn phải lo hậu sự cho Giang Trác. Uống chút nước cho đỡ mệt, trong nước có thuốc mê, mẹ không được uống đâu. Bà phù thủy đã đi liên hệ, của nhà tang lễ đã đến. Chỉ cần mẹ bị mê hoặc họ sẽ có đủ thời gian để chuyển lão già khốn đi. Nhà tang lễ. Giang Trác, vì anh một lòng cầu chết thì đừng trách tôi. Nhược Hy, Giang Trác trước khi chết đã dặn dò, cậu vừa mới sinh con, nhất định phải uống nhiều nước. Mẹ ơi, tiêu rồi. Uống nhanh lên, chỉ cần uống chai nước này, ngày tháng hạnh phúc của tôi và con trai chẳng phải sẽ đến sao? Tôi nhớ ra rồi. Khi còn sống, chồng tôi thường hay nhắc với tôi, anh ấy rất kính trọng bác sĩ, hy sinh bản thân vì người khác cứu người chữa bệnh. Anh ấy từng nói với tôi, nếu chẳng may anh ấy gặp tai nạn, thì hãy để tôi hiến thi thể anh ấy làm người thầy thầm lặng hay gì đó. Tôi nhớ là với người thầy thầm lặng, thời gian từ lúc mất đến khi giải phẫu càng ngắn thì giá trị nghiên cứu càng cao để thực hiện mong muốn của chồng tôi. Bây giờ tôi sẽ gọi cho giám đốc Vương, vẫn phải giải phẫu. Bà Lô, viện trưởng Vương, bệnh viện của ông không phải đang thiếu thi thể để giải phẫu sao? Đúng vậy, vừa mới chết còn ấm đây này. Ngay tại bệnh viện của ông, các ông mau đến đây đi. Bà Lô, không thể mổ được. Hàng Nhược Hy, sao tôi chưa từng nghe nói đến Giang Trác muốn hiến xác cho y học? Hàng Nhược Hy, cậu đang cố ý mưu sát đấy, cậu có biết không hả? Cố ý mưu sát. Cái giấy chứng tử này chẳng phải chính cậu đưa cho tôi sao? Hay là thực ra là Giang Trác giả chết để cũng tìm bỏ trốn? Không phải, Nhược Hy, tôi chưa từng nghe nói Giang Trác định trở thành người hiến xác cho y học, lại còn tự nguyện hiến tặng thi thể nữa. Đây là những lời thì thầm giữa tôi và chồng mình trên giường. Cô cũng từng nói với anh ấy trên giường sao? Nhược Hy, chúng ta là bạn thân nhất mà. Sao cô lại có thể nghĩ về tôi như vậy? Làm sao đây? Sao mẹ Giang Trác vẫn chưa đến? Đưa người đi. Không được, các người không được đưa anh ấy đi. Hàng tổng, chuyện này sốt ruột rồi, cô ta sốt ruột rồi kìa. Kiều Kiều, Giang Trác khi còn sống là chồng tôi. Anh ấy qua đời vì tai nạn, tôi còn đau lòng hơn cô. Nhưng nghĩa tử là nghĩa tận, chúng ta nên sớm tiến hành giải phẫu cho anh ấy đi. Viện trưởng Vương, ông nên sớm đưa người đi, cố gắng giải phẫu sớm để mang lại lợi ích cho nhiều người dân hơn. Hàng tổng, thay mặt bệnh viện, tôi xin gửi tới cô và phu quân lòng kính trọng cao quý nhất, chính sự cống hiến vô tư của hai người để nghiên cứu y học của chúng ta có bước đột phá. Bà Lô, dì đang ở đâu? Hàng Nhược Hy bị mất trí rồi, cô ấy muốn mổ Giang Trác. Được, con đến đón dì. Anh yêu, giác mạc của anh, tim, thận của anh sẽ bị lấy đi hết để cứu giúp nhiều người hơn. Cơ thể anh cũng sẽ bị mổ từng nhát dao. Anh cứ yên tâm ra đi. Không được giải phẫu, không được hiến, tránh ra cho tôi. Các người làm gì vậy? Không được hiến. Mẹ, tránh ra. Các người cố ý mưu sát là phạm pháp đấy. Thưa bà, chúng tôi đều thực hiện theo di chúc của ông Giang để giải phẫu. Mẹ, đây là di nguyện lúc sinh thời của Giang Trác. Hiện tại viện trưởng Vương đang giải phẫu. Đó là việc hợp tình hợp pháp. Mẹ đừng làm loạn nữa. Dù vậy cũng không được hiến. Hàng Nhược Hy, cô kết hôn với con trai tôi bao nhiêu năm nay, nó luôn chiều chuộng mọi ý muốn của cô.
Vậy mà cô xem, người đã không còn, mà cô vẫn muốn móc tim móc phổi của nó ra. Cô còn là con người không? Mẹ mua cho các người siêu xe, biệt thự, thậm chí mỗi tháng còn đưa cho người cha tồi tệ đó 100.000 tiền sinh hoạt phí. Người cha tồi đó sao có thể không hầu hạ mẹ chu đáo chứ? Hàng tổng, cô xem này. Con ơi, con mở mắt ra nhìn xem, cái cô con dâu mà con trọng kim cưới về, đối xử với mẹ già này thế nào? Con đi rồi, mẹ ở lại cô đơn một mình. Ngay cả thi thể của con mẹ cũng không giữ được. Con ơi, con trai tội nghiệp của mẹ. Hàn Nhược Hy, tôi đã sai khi xem cậu là bạn thân nhất của mình. Tôi thật không ngờ con lại là người như vậy. Cậu chẳng qua là không muốn tốn tiền vì anh Trác thôi mà. Được, chi phí hậu sự của anh ấy cứ để tôi lo. Còn mấy người nữa, đi đi. Dì ơi, dì đã lớn tuổi thế này rồi, nếu dì có mệnh hệ gì thì không ai trong số các người thoát được đâu. Đi đi, đi hết đi, mấy người đi hết đi. Cút đi, cút, cút đi, đi mau, cút, mau cút đi. Mẹ, Kiều Kiều, vừa nãy là con nhất thời bốc đồng. Mẹ uống chút nước cho hạ hỏa đi. Đồ ranh con, tao mà không trị được mày à. Tao đã liên hệ xong với nhà tang lễ để hỏa táng rồi. Chuyện của con trai tôi, sau này cô không cần phải lo nữa. Mẹ, vội vàng hỏa táng như vậy có phải là Nhược Hy? Vừa nãy tôi cũng không đúng. Thế này đi, hai ta cùng ly nhé, đừng trách tôi nhé. Sao tôi có thể trách cậu được chứ? Tôi phải cảm ơn cậu mới đúng. Mẹ sao vậy? Nước này. Thị Ngô, mau đi gọi bác sĩ đi. Giang Trác, nếu mẹ anh không ngăn cản viện trưởng Vương thực hiện kiểm tra cho anh, có lẽ anh vẫn còn một đường sống. Nhưng giờ đây, chính tay hai người đã tự tay cắt đứt con đường đó rồi. Xin chào, cho hỏi bà Mã Xuân Mai có ở đây không ạ? Mẹ chồng tôi vì quá đau buồn nên đã ngất xỉu rồi. Không biết anh có việc gì không? Dạ, là thế này thưa cô, mẹ cô đã đặt lịch xe tang bên chúng tôi. Chúng tôi gọi điện nhưng không ai bắt máy nên đã tìm đến đây. Theo địa chỉ đã lưu, chúng tôi đến để chở thi thể đi ạ. Cô xem. Đúng là lịch hẹn của chúng tôi rồi. Đây là giấy chứng tử của chồng tôi. Giang Trác, tự làm tự chịu, không thể trách ai. Đã thích diễn kịch như vậy thì diễn cho trọn bộ luôn đi. Nhà tang lễ này là do mẹ anh và Tiểu Tam liên hệ giúp anh. Vậy thì tôi cũng tiện tay làm người tốt, hỏa táng anh luôn nhé. Này anh phụ trách, phiền anh sắp xếp hỏa táng sớm giúp tôi. Tôi thật sự không đành lòng nhìn mẹ mình phải như thế này nữa. Bà ấy đã không thể chịu đựng thêm bất kỳ nỗi đau nào nữa rồi. Xin cô cứ yên tâm ạ. Con dâu hiếu thảo như cô thì hiếm có lắm ạ. Chúng tôi sẽ ưu tiên ngay. Anh cả, chồng tôi sợ đau lắm, phiền anh làm cho nhanh một chút, cho anh ấy được giải thoát. Ôi cô khách sáo quá. Tiễn đưa tất cả người đã khuất ra đi thanh thản là bổn phận của chúng tôi. Thưa cô, mời cô. Dì ơi, dì ơi, đẩy đi, dì ơi, đẩy đi. Tôi bị làm sao thế này? Con trai tôi đâu? Và con tiện nhân đó nữa, chúng đi đâu rồi? Thật vô dụng. Tôi không phải đã nói rồi sao, để cốc nước có thuốc mê ở bên trái. Tại sao Hàn Nhược Hy không sao mà chúng ta đều ngất xỉu? Nhưng mà con rõ ràng đã đưa cốc nước có thuốc mê đó cho cô ta uống rồi mà. Bây giờ nói những thứ này có ích gì chứ? Sao còn chưa mau gọi điện cho Hàn Nhược Hy?
Con trai tôi đang phải gây mê toàn thân. Nếu chẳng may xảy ra chuyện gì, kế hoạch của chúng ta coi như đổ sông đổ biển hết. Được. Nhưng mà dì ơi, liệu có phải Hàng Nhược Hy đã phát hiện ra điều gì rồi không? Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Chúng ta thế chấp công ty lâu như vậy rồi, nó vẫn không hề hay biết. Nó tuyệt đối không thể ngờ được con trai tôi là giả chết. Lão phu nhân, Kiều Kiều, cuối cùng hai người cũng tỉnh rồi. Thị Ngô, Giang Trác đâu rồi? Hàng Nhược Hy đã đưa anh ấy đi đâu rồi? Có phải là đi hỏa táng rồi không? Nói mau đi. Lão phu nhân, chẳng phải người đã liên hệ với bên nhà tang lễ sao? Lúc trước bà hôn mê gọi thế nào cũng không tỉnh, mà người của nhà tang lễ lại đến nơi rồi, nên tiểu thư đành đưa anh ấy đến nhà tang lễ trước. Bây giờ chắc là đang sắp xếp hỏa táng rồi ạ. Cái gì? Khoan đã. Đại ca, tôi muốn cùng chồng mình nói vài lời cuối cùng. Tôi muốn đích thân tiễn anh ấy đoạn đường cuối. Anh xem có thể tạo điều kiện giúp tôi được không? Được thôi thưa cô. Sau khi cô nhìn mặt người quá cố lần cuối, hãy kéo cần gạt này là có thể đưa thi hài vào lò hỏa táng. Sau đó nhấn vào nút màu đỏ này là để bật lửa. Cảm ơn anh. Giang Trác, anh ngoại tình, tẩu tán tài sản, khiến tôi phải gánh khoản nợ hàng chục triệu. Anh tưởng tôi không biết gì sao? Thực ra anh tính kế tôi cũng không sao cả. Nhưng tại sao anh, ngay cả đứa con mới chào đời của chúng ta cũng không tha? Người ta vẫn nói đàn ông lấy vợ lấy hiền, không lấy sắc. Đàn bà lấy chồng lấy đức, không lấy tài. Ngày trước, anh từ thị trấn nhỏ của anh từng bước phấn đấu lên thành phố. Tôi cứ ngỡ anh là người chịu thương chịu khó. Tôi dốc hết nguồn lực để nâng đỡ anh. Tôi mặc kệ sự phản đối của người thân, bạn bè để gả cho anh. Không ngờ anh lại khiến tôi thua một cách thảm hại đến thế. Nếu anh muốn thoát khỏi tôi sẽ giúp anh toại nguyện. Đồ tiện nhân, cút đi, cút càng xa càng tốt. Cô không sao chứ? Con trai, con mau tỉnh lại đi con trai. Đồ sao chổi. Nếu con trai tôi có mệnh hệ gì thì tôi sẽ bắt cô đền mạng. Gì à? Bà nói gì kỳ vậy? Người nói không hiến thi thể là bà, người liên hệ nhà tang lễ cũng là bà. Lúc bà ngất xỉu là tiểu thư nhà tôi đã chạy đôn chạy đáo lo liệu. Cô ấy bận đến mức chẳng có thời gian để cho tiểu bảo bú. Sao giờ lại thành lỗi của cô ấy rồi? Cô câm miệng cho tôi. Cái thứ đồ bỏ đi đó mà so được với con trai tôi sao? Các người đi đi, tất cả các người cút hết cho tôi. Tôi muốn tiễn con trai tôi đoạn đường cuối cùng. Mẹ, Giang Trác qua đời con cũng rất đau lòng. Nhưng mẹ phải mạnh mẽ lên. Hay là chúng ta sớm hỏa táng anh ấy đi, để anh ấy sớm được mồ yên mã đẹp. Chẳng phải đây cũng là điều mẹ muốn sao? Nhược Hy, cậu về trước đi, để dì ở lại bên cạnh Giang Trác thêm chút nữa. Anh ấy là chồng tôi, là cha của con gái tôi. Tại sao tôi phải đi? Hàng Nhược Hy, có phải cô muốn ép chết tôi mới vừa lòng? Vậy cô mới vừa lòng sao? Nhược Hy, chúng ta đi trước đi. Nếu Giang Trác ở trên trời có linh thiêng, anh ấy sẽ không muốn thấy cô tranh cãi với gì đâu, đúng không? Chúng ta đi thôi, Kiều Kiều, con trai. Thật ra tôi biết hết mọi chuyện, cũng hiểu hết mọi điều. Chuyện gì cơ? Mọi người đều không chấp nhận được việc Giang Trác đã ra đi, đều không nỡ hỏa táng anh ấy. Được thôi, để tôi làm kẻ ác này cho. Người đàn ông của tôi tuyệt đối không cho phép anh ấy ở lại thêm một giây nào nữa. Phải chịu khổ trong cái lò thiêu lạnh lẽo này. Không được. Không ai được phép thiêu con trai tôi. Con trai gặp chuyện lớn rồi. Sao ông lại đến đây? Ba. Chẳng phải ba đang ở quê sao? Nhược Hy cũng ở đây sao? Nhược Hy, đều tại tôi không tốt. Là tôi tự ý quyết định. Gọi chú ấy đến đây đi.
Nói dối đấy, bọn họ đều là một ruột cả, sớm đã thông đồng với gã cha tội kia rồi, định đến lấy tiền rồi bỏ trốn đấy. Thế sao? Phải đó, Kiều Kiều nói không sai đâu. Tiểu trước gặp chuyện không may, chúng ta đều rất đau lòng. Nhiều khi con còn phải chăm sóc Giao Giao, tuyệt đối không được để bản thân kiệt sức. Ở đây có mẹ và ba là đủ rồi. Con mau về nhà nghỉ ngơi đi, về nhà nghỉ ngơi đi. Xét theo thời điểm hiện tại, chắc là gã cha tội kia đã lừa, khiến anh Báo mua lại công ty của mẹ. Giờ anh ta biết công ty chỉ còn là cái vỏ rỗng, nên đến tìm gã cha tội tính sổ rồi. Anh Báo, ông trùm thế giới ngầm Giang Thành. Giang Trác cũng tiền của nhân vật tầm cỡ thế này rồi giả chết bỏ trốn. Với tính cách không bao giờ chịu thiệt của anh Báo, đến lúc đó mọi khoản nợ chắc chắn đều sẽ đổ hết lên đầu người vợ là tôi đây. Giang Trác, anh đúng là không chừa cho tôi lấy một đường sống nào cả. Sao đến giờ vẫn chưa đuổi được cô ta đi vậy? Cô ta ở đây thì làm sao chúng ta đưa Tiểu Trác đi được? Anh tưởng tôi muốn thế à? Cô ta cứ bám dai như đĩa ấy. Tôi biết làm sao được. Tôi không quan tâm đâu nhé. Anh Báo đã biết chúng ta lừa hắn rồi. Nếu chiều nay không đưa tiền cho hắn sẽ lấy một cánh tay của tôi đấy. Sao thế? Con trai đang ở trong đó. Con trai, mau tắt đi. Tắt đi, con trai. Con ơi mau dập lửa đi con. Mau chữa cháy đi. Nhanh con ơi. Mau dập lửa đi, nhà hỏa táng cấm làm ồn. Anh vội vàng tăng lửa làm gì thế? Đã là mức lửa lớn nhất rồi. Con ơi. Nghiệt ngã quá. Tôi đã tốn bao tâm cơ diễn cùng con trai vở kịch này, cuối cùng lại hại cả con mình. Bà già, bà đang nói nhảm cái gì thế? Bà già à, con trai nó đã chết rồi, nhưng số tiền đó vẫn còn trong thẻ của nó. Nếu để Nhược Hy biết được, chúng ta sẽ chẳng lấy được một xu nào đâu. Con trai và tiền bạc, chúng ta phải tính lấy một thứ chứ. Không. Tôi đã từ bỏ gia đình sự việc chuyển hết tiền bạc vào tài khoản của Giang Trác. Anh ta mà chết thì tôi chẳng còn gì cả. Đến cuối cùng vẫn phải quay lại trong tay tiện nhân hàng Nhược Hy này. Đều tại cô cả. Nếu không phải tại cô thì Giang Trác đã không chết. Nếu không phải tại cô, tôi đã không mất tất cả. Bạch Kiều Kiều, cô đừng có vô lý gây chuyện nữa. Giấy chứng tử của Giang Trác là do cô đưa tôi mà. Cô quên rồi sao? Hơn nữa, tại sao cô lại quan tâm đến Giang Trác như vậy? Tại sao các người đều không cho tôi hỏa táng Giang Trác? Cô đang giấu tôi chuyện gì vậy? Thằng cha Giang Trác đẹp mã đâu rồi? Cút ra đây cho tao. Trốn nợ mà trốn tận vào nhà tang lễ à? Giang Trác, cút ra đây cho tao. Các người là ai? Chuyện này không liên quan đến mày. Cút sang một bên. Cái thằng cha Giang Trác đẹp mã đó dùng một công ty ba lừa của tao 3 triệu. Mau bảo nó cút ra đây cho tao. Nếu không, hôm nay tao sẽ xử đẹp vợ con nó. Lừa tiền à? Sao tôi lại không biết nhỉ? Rốt cuộc chuyện này là sao đây? Mẹ diễn xuất đỉnh thật đấy. Nếu mà bước chân vào giới giải trí, kiểu gì cũng giành được giải ảnh hậu. Đừng nhìn tôi không biết gì hết đâu nhé. Cũng chẳng liên quan gì đến tôi cả. Giả vờ với tôi à? Giang Trác, tao không tin mày có thể trốn ở nhà hỏa táng cả đời được. Tìm cho tao. Đừng tìm nữa. Hắn chết rồi. Đây, ngay trong cái lọ kia kìa. Chết rồi. Mày tưởng anh Báo đây dễ bị lừa lắm hả? Số nợ tao đòi trong 1 năm còn nhiều hơn số muối mày ăn đấy. Hôm nay cho dù nó có chết thật thì tao cũng bắt nó phải sống lại. Đây là giấy chứng tử của hắn. Chết thật rồi. Mẹ kiếp, nợ tao 3 triệu mà lại dám chết để quỵt nợ à? Tao nhớ ra rồi. Mày là sếp của Giang Trác. Hôm đó mày và Giang Trác cùng đến công ty ký hợp đồng. Hôm nay Giang Trác chết rồi. Khoản tiền này mày phải trả. Không phải tôi, anh Báo, không phải tôi. Mày không đi hỏi thăm à? Danh tiếng của tao trên giang hồ mà dám lừa tiền của tao. Hôm nay tao sẽ bắt mày trả gấp đôi. Anh Báo, không liên quan đến tôi. Cô ta là vợ của Giang Trác. Cô ta có tiền. Đó là ba mẹ của Giang Trác. Họ đều có tiền, anh tìm chúng mà đòi. Đồ tiểu tam lòng dạ thâm độc.
Rõ ràng là bà ta hiến kế cho gã cha tồi đó, vậy mà giờ lại ăn xong chùi mép lật mặt không nhận người. Kiều Kiều, cô có ý gì đây? Nhược Hy, đây là chuyện giữa vợ chồng cô. Nợ của Giang Trác thì đương nhiên cô phải trả. Hơn nữa, anh ta còn lấy danh nghĩa làm ăn vay của tôi 1 triệu. Khoản tiền này cô cũng phải trả cho tôi. Nhược Hy à, con cũng biết chúng ta đều từ nông thôn lên, gia đình cũng chẳng có tích góp gì. Ta thấy con và báo ca, chuyện nợ nần này chúng ta cũng không giúp được gì đâu. Con ấy tốt nhất là tự tìm cách đi, tự tìm cách giải quyết đi nhé. Đúng vậy, Nhược Hy, giờ Giang Trác đã đi rồi, con là con dâu duy nhất của chúng ta. Hai thân già này còn trông cậy vào con bỏ tiền phụng dưỡng lúc tuổi già đấy. Chúng ta không có tiền trả nợ thay con đâu. Hai người có ý gì? Lão phu nhân, từ khi Giang Trác gả vào nhà chúng tôi, chưa bao giờ đối xử tệ với các người, đúng không? Mỗi tháng, khi tiểu thư nhà tôi đưa tiền cho các người miệng thì gọi con gái ngoan ngọt xớt. Giờ gặp chuyện rồi lại bắt đầu tìm cách phủi bỏ quan hệ. Còn cả cô nữa, tiểu thư nhà tôi đối xử với cô như người thân. Ăn uống, mặc đẹp, có lần nào không phải quẹt thẻ của cô ấy không? Vậy mà giờ lại bắt tay nhau hãm hại tiểu thư nhà tôi. Đủ rồi, đưa hợp đồng đây cho tôi. Hôm nay chỉ cần có người chịu nhận khoản nợ này, tôi không quan tâm cô là tiểu tam hay vợ chính thất. Tiền gốc 3 triệu, tiền phạt vi phạm hợp đồng 3 triệu, tổng cộng 6 triệu, trả tiền đi. 6 triệu, tôi làm gì có nhiều tiền thế chứ, không có tiền à. Giấy trắng mực đen viết rành rành ở đây này. Cô định quỵt nợ ngay trước mặt ông đây hả? Trước khi người cha tụi đó giả chết, ông ta đã lén lút chuyển toàn bộ số tài sản mà mình vơ vét được ra nước ngoài. Ngoài ra còn lập riêng một bản di chúc. Người thụ hưởng chỉ có mẹ thôi. Tất cả là để chuyển giao toàn bộ nợ nần một cách trọn vẹn, chuyển sang cho mẹ. Giá mà không có bản di chúc này thì tốt biết mấy. Tiểu Bảo, có phải con là thiên thần mà ông trời phái đến cứu mẹ không? Khoản nợ này tôi nhận. Cái gì? Không phải công ty cô đã bán hết rồi sao? Cô lấy đâu ra nhiều tiền thế? Trước khi chồng tôi qua đời đã để lại di chúc, để lại toàn bộ tài sản thừa kế cho tôi. Đi chúc, tôi còn chưa từng nghe nói Giang Trác có nhiều tiền đến vậy. Báo ca, số tiền nợ anh tôi hoàn toàn có thể trả đủ. Nhưng chồng tôi hiện đang được hỏa táng. Anh có thể đợi đến ngày mai không? Để tôi lo liệu xong hậu sự cho chồng mình, rồi chúng ta sẽ tính sổ sau. Được thôi. Người trong giới đều biết báo ca tôi đây trọng nghĩa khí giang hồ nhất. Tôi cho cô 1 ngày. Chiều mai, nếu không thấy tiền, tôi xử lý cô. Báo ca, tại sao lại là tôi chứ? Này báo ca. Nhược Hy, con không sao chứ? Nhược Hy à, chỉ tại hai thân già chúng ta vô dụng thôi. Thứ không thì dù có phải bán xới, bán bát, chúng ta cũng phải giúp con trả hết nợ nần. Không sao đâu ba. Nếu ba với mẹ không có việc gì bận thì hai người cứ về nghỉ ngơi trước đi ạ. Đợi con lo liệu xong hậu sự cho Giang Trác, ngày mai con sẽ sắp xếp cho ba mẹ chuyện phân chia di sản. Được, được rồi, cô gái ngoan, con dâu ngoan của ta. Vậy ba với mẹ về trước đây. Chúng ta già cả rồi, không muốn làm phiền đến các con nữa. Tiểu thư, cả nhà họ đối xử với cô như vậy rồi, cô vẫn còn nghĩ đến việc chia tài sản cho họ sao? Chị Ngô cứ yên tâm, màn kịch hay mới chỉ bắt đầu thôi. Giang Trác nợ nần không chỉ có một nhà này đâu. Hàn tổng, cô đến rồi. Thế nào rồi? Chuyện tôi dặn anh đã làm xong chưa? Hàn tổng, cô thật sự có tài năng phi thường, thậm chí có thể tìm ra tài khoản ở nước ngoài của Giang Trác. Sau khi đội ngũ của chúng tôi phối hợp, giờ đây đã giúp cô thu hồi lại toàn bộ tài sản rồi. Tôi nào có tài cán gì đâu. Tất cả những điều này đều nhờ tôi có một cô con gái ngoan. Dạ đúng rồi, Hàn tổng, đây là thỏa thuận phân chia di sản. Giang Trác rất tinh khôn. Khi lập di chúc, cậu ta đã cố tình đề cập đến việc tặng toàn bộ phần tài sản thuộc về mình cho cô. Tuy nhiên, tài khoản của cậu ta đang gánh khoản nợ hàng chục triệu. Một khi đã chấp nhận di sản cũng đồng nghĩa với việc thừa kế tất cả các khoản nợ. Để chuyển số nợ đó sang cho tôi, anh ta quả thực đã tốn không ít tâm tư, nhưng cuối cùng lại mất cả chì lẫn chài. Những khoản nợ này tôi nhất định sẽ trả lại nguyên vẹn cho anh ta. Điệu tổ, điệu tổ, điệu tổ, đợi đi. Mẹ nói cho con nghe, chúng ta sắp phát tài rồi. Mẹ, sao mẹ lại về rồi? Chẳng phải mẹ đi tìm chú Giang rồi sao? Bảo bối à, con nghe mẹ nói này, ngày mai mẹ sẽ đưa con đi dự đám tang của chú Giang. Đến nơi rồi con bắt buộc phải gọi ông ấy là ba. Con đã nghe rõ chưa?
Con không chịu đâu, con đã nhìn thấy. Chú Giang đánh mẹ trên giường rồi. Ông ấy là người xấu, con không đời nào gọi ông ấy là ba đâu. Bảo bối, con phải nghe lời chứ. Mẹ sinh con ra chính là hy vọng con có thể thành tài. Chúng ta cùng nhau sống tốt nhé. Cơ hội cuối cùng cũng đến rồi, con tuyệt đối không được làm hỏng chuyện đấy. Nghe rõ chưa? Tiền tốt thu được bao nhiêu rồi? Đưa đây cho tôi. Bà nói à, làm thế này có hơi không ổn lắm đâu. Có gì mà không ổn, tôi không lấy thì chẳng lẽ để lại cho nó sao? Cất kỹ đi. Con tôi ơi, tuổi còn trẻ mà con đã bỏ mẹ mà đi thế này. Con bắt mẹ sống tiếp thế nào đây? Chị Mã, thì đừng buồn quá nữa. Tôi chỉ có mỗi đứa con trai này. Nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa. Ngậm thì sợ tan, ấp thì sợ hỏng. Vậy mà giờ đây đều tại người đàn bà đó. Con trai tôi chỉ vì nấu canh cho nó. Người đang khỏe mạnh bình thường, nói mất là mất luôn rồi. Người ta vẫn bảo con dâu là một nửa bầu trời. Vậy mà đến tận bây giờ nó chẳng hề có chút thái độ gì với tôi cả. Ông ơi là ông, chúng ta biết sống sao đây? Người ta vẫn bảo nuôi con để nhờ lúc về già. Con trai chị Mã vì hầm canh cho vợ nó mà gặp nạn, người còn chưa ráo mực. Vậy mà giờ đã nghé lạnh hai ông bà già rồi, còn là con người nữa không hả? Cô sinh con thì Mã không quản ngại vất vả từ quê lên thành phố chăm sóc cô. Vậy mà trước mắt cô đã trở mặt không nhận người. Cô đúng là không phải con người mà. Người đã chết rồi, muốn phủi mông bỏ đi dễ thế sao? Đời này làm gì có chuyện tốt như vậy. Dù thế nào đi nữa cũng phải để lại một khoản phí phụng dưỡng chứ. Các người đừng có ăn nói hàm hồ. Tiểu thư nhà tôi đối đãi với người nhà họ Giang không hề tệ bạc. Thị Ngô, mẹ, không phải con không muốn phụng dưỡng ba mẹ, nhưng mẹ cũng đâu phải không biết. Giang Trác ra ngoài đàn đúng, nợ nần chồng chất. Hôm qua bọn đòi nợ đã đuổi đến tận nhà tang lễ rồi. Đó là 6 triệu đấy. Con thật sự không còn tiền dư cho mẹ nữa đâu. Thị Mã ơi, 6 triệu đấy. Con trai chị đã làm gì ở ngoài vậy? Sao lại nợ nhiều tiền thế? Cô đừng nghe nó nói bậy. Hàng Nhược Hy, con về nhà rồi nói chuyện được không? Có nhiều người thế này, nhiều họ hàng bạn bè đều ở đây cả. Mẹ ơi, Đi Hoang không phải người ngoài. Hơn nữa, mẹ không phải còn có nhiều chị em tốt ở đây sao? Đến lúc chủ nợ tìm đến tận cửa, chúng ta tìm vay thêm dì Hoàng một chút. Chúng ta gom góp thêm chút nữa, trả hết nợ cho Giang Trác. Từ nay về sau, con có thể yên tâm kiếm tiền để phụng dưỡng mẹ và ba đến cuối đời. Cô à, chị Mã, tôi không có tiền đâu nhé, thì tự nghĩ cách đi. Chị Mã, tôi nghe nói rồi đấy nhé. Người đòi nợ mà tìm đến tận cửa là lấy tay, lấy chân đấy. Thật sự không trả nổi đâu, bị bắt đi bán nội tạng đấy. Thì tự nghĩ cách đi thôi. Các người, mẹ làm tốt lắm. Chỉ một câu nợ nần là tình chị em tan vỡ. Xem họ còn liên kết với nhau thế nào để bắt nạt mẹ nữa. Chẳng qua chỉ là vài triệu thôi mà. Xem các người kìa. Mẹ, ý của mẹ là có cách tốt hơn sao? Mẹ thì có cách gì được chứ? Hôm qua chính miệng con đã hứa với báo ca rồi. Số tiền này con tự mà trả đi. Trả lại, con còn mở cả một công ty lớn như thế. Là một bà chủ lớn như vậy, chẳng lẽ vài triệu cũng không lấy ra được sao? Lão phu nhân, có phải bà vì quá đau buồn nên hồ đồ rồi không? Công ty của tiểu thư nhà tôi chẳng phải đã bị con trai bà bán đi rồi sao? Tôi không cần biết. Đó là do chính miệng Hàng Nhược Hy đã hứa. Nó tự trả đấy chứ. Còn cả tài sản của con trai tôi nữa, chẳng phải đều để lại cho cô rồi sao? Tôi nói cho cô biết, tôi chỉ có mỗi đứa con trai này thôi. Số tài sản đó, cô nhất định phải chia cho tôi một nửa. Nói nhiều như vậy rồi, cuối cùng cũng mắc bẫy rồi. Tiếp theo chính là thời khắc đi săn. Mẹ, Giang Trác cũng là do một tay mẹ nuôi nấng nên người. Số tài sản này con sẽ chia. Chỉ là về phần chia, mẹ muốn 7 phần.
Dù nói rằng con và Giang Trác là vợ chồng, nhưng mẹ cũng chỉ có mỗi đứa con trai này, lại còn bị con khắc chết. Cho nên mẹ muốn 7 phần là điều đương nhiên. Năm phần. 5 phần. Sao? 50% mà con còn không chịu sao? Ôi con trai, con hãy mở mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Hỡi các vị cha chú, bà con làng xóm, các vị cũng hãy mở mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Đây chính là người con dâu tốt của nhà họ Giang chúng tôi. Nó thấy con trai tôi không còn nữa, liền ngang nhiên ức hiếp tôi như vậy đó. Con trai, mẹ và cha con không thể chịu đựng thêm được nữa rồi. Con hãy đưa chúng ta đi đi. Nhược Hy, từ khi cô gả vào nhà họ Giang, Giang Trác một lòng một dạ với cô, là vợ chồng với nhau, mà cô lại đối xử với chị Mã như vậy. Cô không sợ Giang Trác nửa đêm về tìm cô sao? Được, mẹ cứ làm theo ý mẹ nói đi. 5 phần thì 5 phần, con chia. Thật chứ, đây là do con nói đấy nhé, Mã Xuân Mai. 5 phần tài sản này là do bà gào khóc đòi lấy cho bằng được đấy. Đến lúc chủ nợ tìm đến tận cửa thì đừng có mà hối hận đấy. Tôi không hề ép con đâu nhé. Con không được nuốt lời đâu đấy. Nhược Hy à, thật ra số tài sản này hai thân già chúng ta cũng chẳng muốn chia với con đâu. Nhưng mà con cứ nhất quyết muốn hiếu kính với hai thân già này. Nếu ta mà còn từ chối nữa thì chẳng phải là lãng phí tấm lòng của con rồi sao? Sự đã rồi, vậy chúng ta mau tìm luật sư ký cái thỏa thuận này thôi. Được rồi, con sẽ đi gọi luật sư Trương đến ngay. Không được, tôi không đồng ý. Đi đi, Điệu Tổ. Ba, Kiều Kiều, đứa bé này là con nhà ai? Nhược Hy, chuyện đã đến nước này rồi, tôi không muốn giấu cô nữa. Mối tình đầu của tôi chính là Giang Trác. Điệu Tổ chính là con trai của tôi và anh ấy. Cái gì? Không thể nào. Không thể nào. Kiều Kiều, chúng ta là bạn thân nhất mà. Sao cậu có thể nói những lời hồ đồ như vậy chứ? Có chuyện gì từ từ nói chuyện đàng hoàng, đừng động tay động chân. Kiều Kiều, những gì cô nói đều là thật sao? Điệu Tổ thực sự là cháu đích tôn của tôi sao? Phải. Nhược Hy, tôi thực sự không cố ý phá hoại gia đình cô, nhưng mà tôi chỉ có mỗi đứa con này thôi. Tôi cũng muốn thằng bé được nhận tổ quy tông mà. Tôi không tin. Dì ơi, dì biết rõ mối quan hệ của tôi với Giang Trác mà, đúng không? Hãy giúp cháu nói với Nhược Hy đi. Dù sao thì nhà họ Giang các người cũng chỉ còn mỗi Diệu Tổ là cháu đích tôn thôi, phải không? Giống thật, giống quá đi mất. Bà xem cái mũi này, cái mắt này, so với hồi con trai chúng ta còn nhỏ thì đúng là giống hệt như đúc. Để bà xem nào. Ôi chao, giống quá đi mất thôi. Nhược Hy, tôi cầu xin cô, làm ơn chấp nhận sự thật đi được không? Giang Trác đi rồi, tôi phải một mình nuôi thằng bé. Cô nhìn nó xem, con trai tôi còn nhỏ như vậy. Tôi cầu xin cô, số tiền cấp dưỡng này cô có thể đưa cho tôi được không? Câm miệng. Mẹ ơi, cô là người xấu, cô là người xấu. Hàng Nhược Hy, cô làm cái gì vậy? Cô làm cháu trai tôi khóc rồi kìa. Cô không có cách nào giúp nhà họ Giang chúng tôi nối dõi tông đường cả. Con bé Kiều Kiều nó làm được mà. Huống hồ chi, nó một mình nuôi đứa bé này khôn lớn đến chừng này. Cô có tư cách gì mà đánh con bé Kiều Kiều nhà tôi? Thứ nghiệt chủng đó là cháu nội quý báu của ông. Vậy tiểu bảo của tôi là gì? Tôi chưa từng thấy ông bà quan tâm đến con bé lấy một lần. Chỉ là một đứa con gái thôi mà. Cưng chiều nó làm gì cho phí. Sau này lớn lên cũng phải gả đi thôi. Đúng là đồ lỗ vốn. Tiểu bảo ngoan nào. Không sao đâu, không sao đâu, không sao đâu. Mẹ đừng giận nhé. Dù sao đứa bé này cũng đâu phải máu mủ của gã cha tôi đó. Nghĩ đến việc mụ già yêu quái kia phải nuôi cháu cho người khác mà thấy buồn cười. Đứa bé đó không phải con của Giang Trác. Tiểu bảo, con mau nói đi. Còn chuyện gì nữa mà mẹ cần hóng không? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau cút lại đây. Lấy di chúc ra phân chia lại đi. Nếu cô mà dám đối xử tệ với cháu đích tôn của tôi thì bà già này không để yên cho cô đâu. Còn cứ mở miệng là cháu đích tôn. Đứa bé này là loại nghiệt chủng mà Bạch Kiều Kiều vô tình mang thai sau khi ăn nằm bừa bãi ở quán bar đấy. Bao nhiêu năm rồi mà không tìm được ai để nương tựa. Không ngờ sau khi cha tồi tệ chết lại có người gánh vác. Con yêu, cảm ơn con. Cô à,
Cô tiêu tiền của tôi, ngủ với đàn ông của tôi, giờ còn muốn tôi móc tiền cho cô nữa sao? Bạch Kiều Kiều, cô bị điếc à? Nhược Hy, tôi không có ý đó. Cô biết khả năng của tôi có hạn mà, tôi không thể một mình nuôi lớn nó. Nếu bây giờ cô cũng không giúp tôi, thì người thừa kế duy nhất của nhà họ Giang thật sự không thể mang họ Giang được nữa. Hàng Nhược Hy, cô muốn chiếm đoạt tài sản của con trai tôi sao? Điệu Tổ là cháu nội tôi, số tài sản này phải để lại cho nó. Nói đúng lắm. Bảo cô đưa tiền thì cứ đưa tiền đi, nói nhảm nhiều làm gì. Các người giỏi lắm, đều kéo đến bắt nạt một người phụ nữ yếu đuối như tôi sao? Đều muốn lấy tiền đúng không? Được, tôi đưa hết cho các người. Tôi không lấy một xu, các người hài lòng rồi chứ gì. Không phải ý đó đâu Nhược Hy, tôi thực sự là vì con trai mình thôi. Số tài sản này chúng tôi chỉ lấy một nửa. Hàng Nhược Hy, cô ở nhà chúng tôi đã hưởng thụ cuộc sống phu nhân giàu sang bao nhiêu năm nay rồi. Tôi nghĩ cô cũng chẳng thiếu chút tiền đó đâu nhỉ. Theo tôi thấy thì một nửa số tài sản này để lại cho hai thân già chúng tôi dưỡng lão, một nửa chia cho Diệu Tổ. Dù sao nuôi con cũng tốn kém mà. Khổ ai thì khổ chứ không thể để khổ đứa trẻ được. Đúng vậy, Nhược Hy à, con phải rộng lượng một chút. Dù sao con cũng đã sinh được một cô con gái, nhưng con nuôi lớn con bé, con còn có thể kiếm được một khoản tiền sính lễ đấy, có phải không? Số tài sản đó phải chia theo lời mẹ con nói. Hàng tổng, toàn bộ tài sản của Giang Trác đã được kiểm kê xong xuôi, đưa đây tôi xem. 5 bất động sản, 30% cổ phần công ty, tổng giá trị ước tính là 5 triệu đấy. 5 triệu. Vậy thì tốt quá, đến lúc đó chúng ta mỗi người 2,5 triệu. Mẹ, đây là tài sản cố định, không phải tiền mặt. Sao bây giờ mọi người lại chia rồi? Chia thế nào thì liên quan gì đến cô? Đây là chuyện của tôi và Kiều Kiều, liên quan gì đến cô? Đúng vậy, Nhược Hy, nhìn xem Diệu Tổ còn nhỏ như vậy, còn đang tuổi ăn tuổi lớn, đúng là thời điểm cần tiêu tiền. Về phần tài sản này, cứ để tôi và dì tự phân chia đi. Đây là chính miệng các người nói đấy nhé. Vâng, là tôi nói. Sau này tài sản này không còn liên quan gì đến cô nữa. Cô mau đi lo liệu, ậu sự cho con trai tôi đi. Còn bao nhiêu người thân bạn bè đang chờ kìa. Thưa quý vị người thân bạn bè, mọi người đều đã thấy rồi đấy. Chính là họ tranh nhau giành giật, muốn lấy tài sản của chồng tôi. Từ nay về sau, tôi và họ đường ai nấy đi, nước ai nấy chảy. Từ nay về sau không còn bất cứ liên quan gì nữa. Luật sư Trương, đưa hợp đồng cho họ ký đi. Vâng. Dì à, sau khi lấy được tài sản phải tẩu tán ngay, tránh đêm dài lắm mộng. Có gì mà phải sợ. Tất cả nợ nần đều là của con Hàng Nhược Hy đó. Nó với con trai tôi là vợ chồng. Hơn nữa chính nó hôm qua đã đích thân thừa nhận trước mặt báo ca, thì liên quan gì đến chúng ta chứ? Đúng vậy, một người phụ nữ có tay có chân, cầm nhiều tiền như vậy để làm gì? Nên hiếu kính người lớn tuổi. Cô ta là một người phụ nữ, lại còn trẻ như vậy, cũng không cản trở cô ta tái hôn. Cô ta nên nhường lại số tài sản thừa kế này. Tiền tao muốn đã chuẩn bị xong chưa? Này, không liên quan đến chúng tôi, đừng tìm chúng tôi, tuyệt đối đừng tìm chúng tôi. Hàng Nhược Hy, tiền của tôi đâu? Tiền gì? Hôm qua cô đã hứa với tôi, tao cho mày 1 ngày để lo hậu sự cho chồng mày, xong rồi phải trả tiền cho tao. Hôm nay ngay trước mặt tao, mày muốn chết phải không? Nhược Hy, chuyện giữa vợ chồng cô với báo ca không liên quan gì đến tôi cả. Tôi đưa con trai tôi đi trước đây. Dạ đúng. Báo ca, chúng tôi với Hàng Nhược Hy đã phân chia ranh giới rõ ràng rồi. Anh có việc gì thì cứ tìm cô ta là được. Chúng tôi đi trước đây chặn bọn chúng lại. Nói cho các người biết, hôm nay nếu tôi không lấy được tiền thì không ai trong các người được rời đi cả. Hàng Nhược Hy, cô còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Chính miệng cô đã hứa với báo ca rồi, mau trả tiền đi. Nhược Hy, con trai tôi vẫn còn ở đây. Động vào ai cũng được, nhưng đừng động vào tôi và con trai tôi. Báo ca, thật ra tôi rất muốn trả lại tiền cho anh. Thế là tài sản của chồng tôi đang nằm trong tay mẹ chồng và đứa con riêng của anh ấy. Nhìn xem, văn bản phân chia tài sản vẫn còn trong tay các người.
Hai ông bà già các người lại còn dắt theo một đứa nhóc tỳ đi bắt nạt mẹ quá con cô nhà người ta. Các người chẳng còn chút đạo nghĩa giang hồ nào cả. Đã không biết quy củ thì để tôi cho các người nếm thử nắm đấm sắc nặng như bao cát này. Oan có đầu nợ có chủ. Là Giang Trác nợ tiền thì liên quan gì đến tôi? Nếu các người muốn đòi nợ thì tìm cô ta là vợ hắn. Giang Trác vay tiền với tư cách cá nhân. Đương nhiên rồi, ai thừa kế tài sản của anh ta thì người đó phải trả. Đúng vậy. Ai thừa kế tài sản của Giang Trác, tôi sẽ tìm người đó đòi tiền. Đòi tiền đi. Vậy anh tìm bà ấy đi. Đây là mẹ ruột của Giang Trác. Bà ấy còn lấy một nửa tài sản đấy. Bảo bà ấy trả đi. Kiều Kiều, cô gì à? Bà nỡ làm nào để cháu nội ruột của mình phải lưu lạc bên ngoài, để hai bà cháu chúng tôi phải màn trời chiếu đất sao? Không được, không được. Tại sao tôi phải trả? Tiền con trai tôi nợ, tại sao lại bắt tôi trả? Tôi còn chẳng tiêu một xu nào của nó. Sao số tôi lại khổ thế này chứ? Tôi vất vả lắm mới nuôi nấng con trai nên người. Chưa kịp hưởng phúc được mấy ngày đã bị bọn đòi nợ đến tận cửa ép buộc. Tôi đã gây ra nghiệp chướng gì thế này? Này, làm cái gì đấy, thả tôi ra. Tôi già rồi. Các người đánh tôi, các người đền không nổi đâu. Mẹ ơi con sợ. Con trai còn bé thế này, nói cho các người biết các người động vào nó là phạm pháp. Thả ra. Phạm pháp. Nợ không trả mới là phạm pháp. Giữ chặt bọn chúng lại cho tôi. Hôm nay nếu các người không trả tiền, tôi cho các người lấy mạng đền. Báo ca, tôi trả tiền, tôi trả tiền. Bà già kia, còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Mau đưa hợp đồng di chúc cho anh Báo đi. Anh Báo. Cả phần của cô nữa, đưa hết ra đây. Sớm vậy chẳng phải xong chuyện rồi sao? Hàng Nhược Hy, đồ sao chỗ nhà cô? Tôi biết ngay mà, cô dễ dàng đem đi chút ra chia như vậy, chắc chắn là không có ý tốt gì rồi. Mẹ đang nói gì vậy? Chuyện Giang Trác nợ tiền, chẳng phải mẹ cũng biết sao? Còn muốn nhận tiền xong là mọi chuyện êm xuôi ư? Đâu có dễ dàng như vậy. Hàng Nhược Hy, cô cứ chờ đấy. Sẽ có một ngày, tôi sẽ khiến cô phải quỳ xuống cầu xin tôi. Con trai không sao chứ? Chúng ta đi thôi. Bà nói à, chúng ta cũng phải chạy mau thôi. Lúc trước khi chúng ta củm tiền, đâu chỉ củm tiền của nhà thằng Báo. Nếu bọn chúng tìm đến tận cửa, chúng ta lấy đâu ra tiền mà trả? Đi mau. Đứng lại. Hai bản di chúc cộng lại mới có 5 triệu. Không đủ để trả nợ đâu. Chặn bọn chúng lại cho tao. Đừng để bọn chúng chạy thoát. Đáng đời lắm. Từ đầu đến giờ, cái gia đình ba tồi tệ đã không có ý tốt gì muốn hãm hại mẹ tôi. Giờ thì hay rồi. Ác giả ác báo. Bà Mã Xuân Mai, chúng tôi là người của ngân hàng Giang Thành. Theo điều tra của chúng tôi, con trai bà, Giang Trác, bị nghi ngờ cho vay sai quy định, sử dụng thủ đoạn lừa đảo để chiếm đoạt của ngân hàng chúng tôi 10 triệu tệ. Người của ngân hàng Giang Thành cuối cùng cũng đến rồi. Vở kịch hay chỉ mới bắt đầu thôi. Tôi không có tiền, không có tiền. Con trai bà lúc còn sống đã vay nhiều tiền như vậy. Tiền đâu? Tất cả bất động sản, cộng với cổ phiếu của bà chỉ có 5 triệu. Còn chẳng đủ trả nợ cho tôi. Mau trả tiền đi. Còn chúng tôi nữa, công ty nợ lương chúng tôi nửa năm rồi chưa trả. Giờ Giang Trác muốn chết là xong chuyện sao? Không đời nào. Mau trả tiền, trả tiền, trả tiền, trả tiền, trả tiền, trả tiền. Cô ơi, dù sao bà ấy cũng là mẹ chồng cô mà. Cô xem chúng ta có nên. Họ tự làm tự chịu thôi. Nếu tôi không sớm nhìn thấu âm mưu của họ thì người rơi vào kết cục này chính là tôi. Bác, tôi không có tiền. Tôi không có tiền, tôi không có tiền, tôi không có tiền. Tôi không có tiền mà. Cô ta có tiền đấy, cô ta còn tiền. Chính cô ta đã xúi giục Giang Trác cũng tiền bỏ trốn. Cô ta biết tiền ở đâu, các người tìm cô ta mà đòi. Tôi hoàn toàn không biết anh ta giấu tiền ở đâu. Mỗi khi tiền của anh ta vừa mới vào tài khoản đều sẽ chuyển vào tài khoản nước ngoài của anh ta. Tôi thực sự không biết anh ta để ở đâu. Tôi và anh ta chỉ là bạn bè bình thường thôi. Nói nhảm, vừa nãy chính miệng cô thừa nhận thằng nhóc này là con của Giang Trác mà. Giờ Giang Trác chết rồi, tiền của anh ta không đưa cho cô thì đưa cho ai? Không phải, đó là tôi lừa các người thôi. Đứa bé đúng là con tôi, nhưng không liên quan gì đến Giang Trác cả. Đây là con tôi với mối tình đầu từ 7 năm trước. Thì là anh ấy đã ra nước ngoài rồi. Tôi chỉ nghĩ muốn cho con một tương lai tốt đẹp nên mới bám lấy Giang Trác. Thì là muốn lấy chút tài sản thôi. Bạch Kiều Kiều, đồ tiện nhân. Cô lại không biết giữ liêm sĩ như vậy.
Bà già kia, tôi không giữ liêm sỉ. Tôi tự nuôi con trai mình thì có gì là không giữ liêm sỉ. Còn bà đấy, sống trong nhà của anh ấy, bà đã lén lấy bao nhiêu trang sức của anh ấy đi bán rồi. Mỗi tháng đưa bà 100.000 tiền sinh hoạt phí. Mà bà còn nói xấu người ta sau lưng à? Bà còn dám nói xấu người ta sau lưng? Chuyện ly hôn chẳng phải do một tay cô làm ra sao? Chúng ta đi đến bước đường này đều là nhờ ơn cô cả đấy. Đồ khốn, tao xử lý mày. Dừng tay, tao đến đây không phải để xem bọn mày diễn kịch. Hàng Nhược Hy, cả nhà bọn mày cộng lại cũng chẳng đáng giá bao nhiêu. Tao đã tính cả rồi. Bán hết tất cả bọn mày đi, cũng mới đủ bù đắp khoản lỗ của tao. Cô chọn bỏ tiền mua mạng, hay là muốn giống bọn chúng xông lên đây với tao? Ba, buông tôi ra. Nhược Hy, tôi cầu xin cô, cứu tôi với, tôi chưa muốn chết. Tôi không tranh giành tài sản với cô nữa, chỉ cần cô nhìn vào tình cảm bao năm của cô và Giang Trác mà cứu mẹ đi. Nhược Hy, cô xem, vì chúng ta từng là chị em tốt, bạn thân của nhau, cứu tôi đi. Tôi còn có con, tôi không thể gặp chuyện được. Nợ thì phải trả, đó là lẽ đương nhiên. Ai nợ thì người đó phải trả thôi. Số tiền này tôi không trả đâu. Đó là tiền chồng cô nợ. Cô không chịu bỏ tiền ra lấp lỗ hổng, đợi đến lúc người của ngân hàng bắt cô đi. Rồi thì ông đây biết tiền ai đòi tiền đây. Anh Báo à, có gì từ từ nói, đừng động tay động chân chứ. Nếu là Giang Trác nợ tiền anh thì anh cứ tìm Giang Trác mà đòi, chẳng phải là xong rồi sao? Mẹ kiếp, Giang Trác đã hóa thành tro bụi rồi, ông đây cũng muốn xuống theo nó à? Nghe bảo anh ta chết rồi, chính mắt tao nhìn thấy nó hóa tro mà. Sao con vẫn chưa chết? Con trai, con chưa chết à con trai? Con là người hay là ma? Sao có thể chứ? Chính mắt tôi nhìn thấy anh bị hỏa táng mà. Sao nào? Nhìn thấy tình nhân của mày rồi à? Và đứa con trai quý tử của bà vẫn còn sống. Các người không vui sao? Sao có thể chứ? Hôm qua, chính tay tôi đã nhấn nút hỏa táng. Lúc đó con trai tôi rõ ràng là đang ở trong lò thiêu mà. Thứ mà bà nói ở trong lò thiêu ấy thì là xác của một con chó hoang thôi. Nếu bà muốn nhận nó làm con trai mình thì e là không ổn đâu nhỉ. Vậy ra là tất cả chuyện này từ đầu đến cuối cô đều biết rõ cả sao? Muốn người khác không biết, trừ khi mình đừng làm. Giang Trác vẫn còn sống, vậy chẳng phải là tôi không cần phải trả hết đống nợ đó nữa sao? Giang Trác, em nhớ anh chết đi được. Cút ra, tiện nhân. Nhớ tôi cái nỗi gì? Đứa bé này là con ai? Tôi ở bên cô lâu như vậy mà còn không biết con trai cô đã lớn thế này rồi. Ba ơi, cút. Tao là ba mày đấy à? Hồi đó đúng là tao bị mờ mắt rồi. Có người vợ tốt như vậy mà không cần, lại cứ đâm đầu vào quan hệ với mày. Mó nó, suýt chút nữa để mày trốn thoát rồi. Ba, đừng đánh nữa. Nợ chúng tao bao nhiêu tiền như thế mà mày lại dám nghĩ đến chuyện giả chết để thoát thân. Mày tính toán kỹ thuật đấy nhỉ? Anh Báo, bớt giận đi anh Báo. Bớt giận cái con mẹ mày. Đừng có mà làm thân với tao. Trả tiền đi. Trả tiền đi, trả tiền. Các khoản vay của ông ở ngân hàng tôi nữa, trong hôm nay phải trả sạch hết. Con trai, con mau lấy hết tiền ở nước ngoài ra trả đi. Nếu không thì chúng ta... Anh đúng là thiên tài thật đấy. Không ngờ anh lại nghĩ ra cách chuyển tài sản ra nước ngoài. Tôi thấy anh đúng là cáo già thâm sâu thật đấy. Không có đâu anh Báo. Anh hiểu lầm rồi, tôi trả tiền. Tôi sẽ trả tiền ngay bây giờ. Còn không mau đưa điện thoại cho tôi. Cô thực sự muốn thấy tôi bị báo ca bắt đi mổ thận sao? Thật muốn thấy bộ dạng của người cha tôi khi kiểm tra tài khoản nước ngoài nhưng lại phát hiện ra tất cả tiền đều đã bị mẹ chuyển đi mất. Con đúng là đồ quỷ nhỏ. Còn bé tí mà đã thích xem náo nhiệt rồi. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Sao thế? Là cô đã chuyển tiền của tôi đi. Khoản tiền mấy chục triệu ở nước ngoài của tao đâu? Tiền đâu rồi? Tiền mất rồi.
Con trai, để mẹ xem nào, tiền mất rồi cút. Chuyển tiền của tao đi, rồi còn nuôi con của kẻ khác nữa à? Tao xử lý mày. Dám quỵt nợ tao à? Hôm nay không trả tiền, tao sẽ lấy thận của mày đấy. Cút đi, đánh nó cho tao. Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Kịch hay xem xong rồi, chúng ta đi thôi. Con mụ già, muốn chạy à? Bắt lấy bà ta cho tao. Kết quả phán quyết đã có rồi, để tôi đọc cho cô nghe. Mời ông nói. Bị cáo Giang trách phạm tội lừa đảo, phạt tù có thời hạn 14 năm, tước quyền chính trị 3 năm. Bị cáo Bạch Kiều Kiều phạm tội lừa đảo, tuyên phạt tù có thời hạn 12 năm, tước quyền chính trị 2 năm. Bị cáo Khương Văn Tài phạm tội lừa đảo, tuyên phạt tù có thời hạn 10 năm, tước quyền chính trị 1 năm. Bị cáo Đào Văn Báo phạm tội đòi nợ trái pháp luật, phạm tội vô ý làm chết người, tuyên phạt tù có thời hạn 7 năm, tước quyền chính trị 2 năm. Cô có hài lòng với kết quả này không? Hài lòng. Hàng tổng, Ngân hàng Giang Thành đã phê duyệt khoản vay 50 cho chúng ta rồi. Hiện tại công ty mới của chúng ta cũng đã khai trương trở lại. Cô xem bây giờ có muốn qua đó dự lễ cắt băng khánh thành không? Cảm ơn con, bảo bối của mẹ. Đi nào, mẹ đưa con đi dự lễ cắt băng khánh thành. Từ hôm nay trở đi, mẹ sẽ cố gắng kiếm thật nhiều tiền để mua cho công chúa nhỏ của mẹ thật nhiều đồ chơi. Chúng ta ấy, ngày nào cũng phải thật vui vẻ nhé.